Nếu sinh con trai, hãy đem cho. Dưới đây là một câu chuyện hiếu đạo về phận làm con và cách đối đãi với cha mẹ ruột, cũng như cha mẹ vợ hay cha mẹ chồng của mình. Mời các bạn cùng nghe. Có một người họ Lý, vì gia cảnh nghèo khó nên mãi đến năm 35 tuổi, ông ấy mới lấy được vợ và sinh được một người con trai, đặt tên là Sinh. Sinh học hành rất thông minh sáng dạ, nên dù mới chỉ tốt nghiệp trung học, anh đã có sự hiểu biết và chững chạc vượt xa những thanh niên khác trong làng. Anh được đề cử đến dạy học ở một trường tiểu học. 2 năm sau, anh lại được đề cử đi học lên đại học. Ông Lý thật vui mừng, không ngờ mình đã hơn 30 tuổi mới sinh con trai đầu lòng, nhưng lại sinh được quý tử. Con trai ông cũng lại là người đầu tiên trong làng được cử đi học đại học. Nhiều người trong làng rất ngưỡng mộ ông Lý, thường nói: Sinh nó tốt nghiệp đại học xong, có công ăn việc làm ổn định, tương lai sẽ lập gia đình ở thành phố, rồi mai đây sẽ đưa ông bà lên thành phố tha hồ hưởng phúc. Ở làng này, ông Lý là nhất đấy nhé. Hai vợ chồng ông Lý nghe mọi người nói vậy thì trong lòng cũng vui mừng không nói nên lời. Sau khi Sinh tốt nghiệp đại học, anh được cử đến công tác tại Cục Tài chính của huyện. 6 tháng sau, anh quen biết một cô gái tên là Tú Anh, cũng làm việc ở gần đó. 1 năm sau thì hai người họ kết hôn, rồi cùng làm việc và sinh sống tại thành phố. Một lần nọ, ông Lý lên thành phố tìm đến nhà con trai. Con dâu nhìn thấy cha chồng lần đầu tiên đến nhà, biết là có chuyện, chứ nếu không thì ông ấy sẽ không tìm đến đây, nên liền hỏi: Cha, hôm nay lần đầu tiên cha đến nhà vợ chồng con, nhất định là có việc. Việc gì cha cứ nói, con và chồng con nhất định sẽ giải quyết cho cha. Ông Lý liền nói: Con đã hỏi, ta cũng không vòng vo. Gần đây trong nhà không có tiền, giờ lại đúng mùa cấy mạ, phải nhờ người làm giúp. Mua phân hóa học cũng phải cần tiền. Hôm nay cha đến chính là cần mượn ít tiền mang về, giải quyết việc ruộng lúa khẩn cấp. Con dâu liền trả lời: Việc này, cha chỉ cần sai người thân tín đến nói với vợ chồng con. Cần bao nhiêu, chúng con sẽ gửi mang về. Cha không cần phải tự mình lặn lội đường xa đến đây. Nhưng số tiền này, con cần phải trao đổi với chồng con một chút. Tú Anh đợi đến lúc chồng vừa về đến nhà, không đợi chồng chào hỏi cha, liền lôi chồng vào phòng nói: Hôm nay cha của anh đến nhà nên em không ra ngoài mua đồ ăn được. Trong nhà chỉ có rau. Cha của anh cũng không phải khách quý, tiếp đãi tốt xấu thế nào, ông ấy già rồi chắc cũng không có so đo gì đâu. Hôm nay ông ấy đến xin tiền đấy, để trả tiền phí tổn cấy mạ. Anh nói xem, cho bao nhiêu thì được. Theo em thì nên cho bao nhiêu? Xin hỏi vợ. 50 đồng, Thiết nghĩ cũng đủ rồi nhỉ? Cho 50 đồng nhé. Có thiếu thì cha sẽ nghĩ cách khác thôi. Vợ Sinh trả lời. Tú Anh xào mấy món rau đơn giản qua loa tiếp đãi cha chồng. Sau bữa cơm, Tú Anh móc ra 50 đồng đưa cho cha chồng và nói: Đây là 50 đồng tiền trả phí tổn cấy mạ. Như vậy đủ rồi nhé. Ông Lý cầm tiền, không nói lời nào, rầu rĩ trở về nhà. Chỉ 2 ngày sau,
mẹ đẻ của Tú Anh tìm đến. Tú Anh vừa thấy mẹ đến thăm, liền ân cần thăm hỏi. Mẹ, có phải hôm nay mẹ cần đến tiền không? Mẹ của cô liền gật đầu. Cô dặn dò mẹ ở nhà coi nhà, rồi vội vàng chạy đi mua cá, mua thịt, mua trứng gà về làm cơm. Khi Sinh đi làm về đến nhà, lúc ra mở cửa cho chồng, cô liền nói: Mẹ của em đã đến, anh hãy nhanh vào chào hỏi, đừng chậm trễ nhé. Hôm nay mẹ cũng là đến xin tiền đấy. Anh nói cho bao nhiêu là phù hợp? Theo em thì nên cho bao nhiêu? Sinh hỏi vợ. Ít nhất là 500 đồng mới được. Vậy cho 500 đồng nhé, vợ Sinh trả lời. Tú Anh liền cầm 500 đồng đưa cho mẹ. Mẹ cô vô cùng sung sướng, rồi trở về nhà. Khi Tú Anh mang thai, cô đem tin vui này báo cho chồng biết và hỏi chồng: Anh muốn con mình là con trai hay con gái? Tốt nhất nên là con gái, Sinh trả lời. Vợ Sinh lào nhào: Cái con người anh thật kỳ lạ. Sao lại muốn em sinh con gái? Sinh con gái có gì là tốt chứ? Sinh chỉ im lặng, không nói một lời nào. Thời gian thấm thoát trôi qua, Tú Anh đã mang thai được 8 tháng. Cô phải về nhà mẹ đẻ dưỡng thai chờ sinh. Lúc vợ sắp rời nhà, Sinh trịnh trọng nói với vợ: Nếu em sinh con gái thì hãy kịp thời báo cho anh biết. Còn nếu như sinh con trai thì không cần báo. Tốt nhất là nên đem cho người khác nuôi. Vợ Sinh liền hỏi: Anh bị sao vậy? Tại sao không thích con trai chứ? Sinh cũng chỉ im lặng, không trả lời vợ một câu nào. Rồi một ngày, Sinh nhận được tin nhắn của mẹ vợ, nói là Tú Anh đã sinh được một thiên kim tiểu thư. Nghe được tin, Sinh rất vui mừng, nhảy cẫng lên. Anh liền viết đơn xin nghỉ phép. Thông báo là vợ mình sinh con gái, anh muốn về nhà mẹ vợ để thăm con. Lãnh đạo cơ quan chúc mừng anh và cũng đồng ý cho anh được nghỉ phép. Sinh mua 16 con gà, 300 cái trứng gà và rất nhiều thuốc bổ. Anh dùng gần hết số tiền mình đang có để mua đồ đạc và vô cùng vui vẻ nhanh chóng về nhà mẹ vợ. Sau khi vào nhà, Sinh đem mọi thứ đặt lên bàn cơm ở phòng bếp. Không kịp uống tách trà mẹ vợ mời, anh liền chạy vào phòng. Anh bước đến bên giường vợ và nói: Em cho anh xem thật sự con mình là con gái hay là con trai vậy? Bảo đảm anh sẽ vui, vợ Sinh hớn hở nói. Sinh ôm lấy con đặt lên chăn. Anh nôn nóng mở quần áo con ra xem, thì thấy không phải là con gái. Liền tức giận quát lớn: Tại sao các người lại lừa gạt tôi? Tú Anh, chẳng lẽ cô đã quên tôi đã từng nói rằng nếu sinh con trai thì không cần phải báo cho tôi biết sao? Nói xong, Sinh liền bước ra khỏi phòng, cầm lấy đồ đạc trên bàn cơm trong phòng bếp định ra đi. Nhưng nấn ná lại, cố nói vọng vào bên trong: Đứa con này tôi không muốn. Các người thích ai thì cho người đó nuôi đi. Mẹ vợ thấy con rể giận dữ, liền giữ chặt tay con rể lại nói:
Người ta sinh được con trai thì đặc biệt vui mừng, còn con, vì sao lại muốn đem con trai cho người khác? Hôm nay con rể nhất định phải nói rõ lý do vì sao thì mới có thể ra khỏi cái nhà này. Xin đứng lại nói: Thưa mẹ, cha mẹ của con sinh con ra, vất vả nuôi con khôn lớn, cho con học hành, lên đại học, rồi cưới vợ cho con. Đã tốn hết bao nhiêu của cải của cha mẹ. Thế nhưng từ lúc con kết hôn đến nay, ngày lễ Tết trở về nhà, lúc nào cũng hai bàn tay trắng. Sinh nhật cha mẹ cũng không có được một chút quà mọn. Cha con bất đắc dĩ mới đến thăm một lần, vì muốn xin một ít tiền để trả tiền phí cấy mạ. Thì con gái yêu của mẹ chỉ đưa cho ông ấy được 50 đồng. 50 đồng thời bây giờ thì làm được cái gì? Cha con cầm 50 đồng, nuốt nước mắt ra về và đã nói một câu: Rốt cuộc, sinh con trai thì được gì chứ? Lúc nghe câu đó xong, trong lòng con đau như cắt. Mẹ nói đi, vậy thì con cần có con trai để làm gì chứ? Mẹ vợ của Sinh liền nói: Con rể, mẹ hiểu rồi. Mẹ thật sự không biết con gái mẹ đã đối đãi với cha mẹ con không hiếu đạo như vậy. Chỉ trách mẹ đã không dạy dỗ nó gia giáo. Tất cả là lỗi của mẹ. Giờ con muốn ra đi, mẹ cũng không có mặt mũi nào giữ con ở lại nữa. Mẹ vợ Sinh buông tay anh ra, bước vào phòng, đứng trước giường con gái. Bà tức giận nói: Mày ôm con mày cút ra khỏi đây ngay. Tao không có đứa con gái bất hiếu như mày. Vợ Sinh liền sụt sịt khóc và nói: Mẹ, con biết con sai rồi. Từ bây giờ con nhất định sẽ sửa lỗi. Nhất định sẽ hiếu kính với cha mẹ chồng. Mẹ cho con ở đây đến hết tháng, rồi con sẽ đi. Con xin mẹ hãy thương con. Sinh nghe hai người họ nói qua lại như vậy, biết rằng mục đích của mình đã đạt được, bèn buông đồ đạc xuống bước vào nói: Thôi mẹ đừng nóng giận nữa, con gái mẹ đã biết lỗi rồi. Mẹ hãy cho cô ấy một cơ hội, để cho cô ấy ở lại đây. Chi phí vợ con ăn uống, cả công mẹ chăm sóc giúp đỡ nữa, con sẽ thanh toán lại không thiếu một đồng nào cho mẹ. Mẹ vợ của Sinh liền nói: Chỉ cần nó biết thay đổi và giữ lời nói, mẹ có thể cho nó ở lại đây. Tiền chăm sóc mẹ không cần đâu. Thế là từ hôm đó, Sinh ở lại nhà mẹ vợ chăm sóc vợ con. Mãi đến hết ngày nghỉ phép, anh ấy mới lên đường về lại nơi công tác. Nói về phận làm con dâu, con rể, sự hiếu thuận với cha mẹ chồng hay cha mẹ vợ đều quan trọng như nhau. Cha mẹ của chồng hay cha mẹ của vợ cũng như là cha mẹ mình, cũng vất vả nuôi con khôn lớn. Về già cũng mong mỏi được nương tựa vào con. Nhờ cha mẹ chồng, mình mới có được người chồng mẫu mực, thành đạt trong cuộc sống. Nhờ cha mẹ vợ, mình mới có được người vợ nết na chu đáo, đảm đang quán xuyến mọi việc trong gia đình. Cho nên thương yêu họ cũng chính là thương vợ, thương chồng, thương con của mình. Chúng ta gieo nhân nào thì sẽ gặt quả ấy. Hãy sống tốt đẹp để làm tấm gương cho con cái. Hãy nên thương yêu trọn vẹn tất cả những người có duyên phận với mình trong cuộc đời này.